Trong giao dịch Forex, thách thức lớn nhất không phải là tìm điểm vào lệnh mà là giữ được vị thế đủ lâu để ăn trọn một con sóng lớn mà không bị nhiễu bởi những dao động ngắn hạn của thị trường. Đó cũng chính là lý do vì sao nến Heiken Ashi được các trader chuyên nghiệp, đặc biệt là trader theo xu hướng và swing trader sử dụng. Nó như một công cụ lọc nhiễu cực kỳ hiệu quả. Khác với nến Nhật truyền thống phản ánh từng biến động giá tức thời, Heiken Ashi tái cấu trúc dữ liệu giá nhằm làm mượt chuyển động thị trường, giúp xu hướng hiện ra rõ ràng hơn, liền mạch hơn và dễ kiểm soát tâm lý hơn. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn chiến lược Heiken Ashi, một phương pháp giúp trader làm mượt biểu đồ, lọc bỏ rung lắc không cần thiết và tập trung vào xu hướng chính của thị trường. Heiken Ashi không giúp bạn vào lệnh sớm hơn, nhưng nó giúp bạn giữ lệnh lâu hơn, bình tĩnh hơn và có cơ hội ăn trọn những con sóng lớn. Điều mà rất nhiều trader bỏ lỡ chỉ vì tâm lý. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, cùng tìm hiểu đến Heiken Ashi là gì. Trong tiếng Nhật, Heiken có nghĩa là trung bình và Ashi có nghĩa là thanh hoặc là chân. Do đó, Heiken Ashi có nghĩa là thanh trung bình. Biểu đồ nến Heiken Ashi là một dạng biểu đồ nến cải tiến từ nến Nhật truyền thống. Giá trị của Heiken Ashi được tính toán dựa trên dữ liệu quá khứ và hiện tại. Mặc dù Heiken Ashi có nhiều điểm giống với mô hình nến Nhật, nhưng nó lại là một chỉ báo chứ không phải là biểu đồ giá. Sự khác biệt chính giữa biểu đồ nến truyền thống và biểu đồ nến Heiken Ashi đó là biểu đồ sau, tức là biểu đồ Heiken Ashi, nó sử dụng cái công thức sửa đổi dựa trên hai đường trung bình động thay vì giá mở, cao, thấp và đóng. Do đó, kỹ thuật này tạo ra một biểu đồ mượt mà hơn, giúp dễ dàng phát hiện các xu hướng và sự đảo ngược khá chính xác. Cụ thể đây, đó là giá mở cửa của nến Heiken Ashi, nó được tính bằng trung bình cộng của giá mở cửa và giá đóng cửa trong phiên giao dịch trước đó. Giá đóng cửa hay close nó được tính bằng trung bình động của giá mở cửa, đóng cửa, cao nhất và thấp nhất của phiên hiện tại. Giá cao nhất của nến Heiken Ashi là giá trị lớn nhất của giá mở cửa, đóng cửa và mức giá cao nhất đạt được trong phiên giao dịch hiện tại. Giá thấp nhất là giá trị nhỏ nhất của mức giá mở cửa, đóng cửa và mức giá thấp nhất đạt được của phiên giao dịch hiện tại. Ngoài cái sự khác nhau về cách xác định nến đó ra thì nến Heiken Ashi nó còn có những cái gì khác với nến thường ạ? Các bạn có thể xem những cái thông tin trong bảng này để thấy được rõ ràng hơn cái sự khác nhau giữa hai loại nến. Với nến thường thì nó phản ứng nhanh nhưng mà nhiễu. Với nến Heiken Ashi thì chậm hơn một nhịp nhưng đổi lại là rất mượt. Nếu bạn là trend trader hay là swing trader thì Heiken Ashi cực kỳ phù hợp. Về cách thức để cài đặt nến Heiken Ashi thì bởi vì thực chất nó là một indicator cho nên là các bạn sẽ tìm đến cái phần indicator để cài đặt nến nhé. Các bạn vào giúp tôi cái phần navigator này ạ. Hoặc các bạn có thể vào cái phần view, chọn đến navigator thì nó cũng sẽ hiện cái phần này ra. Các bạn tìm xuống phía dưới thì sẽ thấy cái phần Heiken Ashi nó hiện ra đây. Đấy, các bạn sẽ kéo giúp tôi, thả nó ra ngoài màn hình này. Ở đây thì trên nền tảng MetaTrader 4 trên sàn IC Market thì mặc định những cái thông tin về nến Heiken Ashi thì nó để ở đây đó là nến giảm thì nó sẽ để là màu đỏ, thế còn nến tăng thì nó sẽ để là màu trắng. Đấy, thì các bạn cũng có thể đặt nó lại là nến đỏ thì là nến giảm, còn nến xanh thì sẽ là nến tăng. Đấy, thì chỉnh lại màu cái này một chút. Tuy nhiên ở đây thì tôi sẽ vẫn để cái màu mặc định như thế này. Tiếp theo đó thì tôi sẽ bấm chọn vào OK. Các bạn thấy khi mà chúng ta để như thế thì ở đây nó đang lồng cái nến Nhật và nến Heiken Ashi, rất khó để theo dõi. Các bạn tìm đến giúp tôi cái phần phía trên này, các bạn chọn đến cái phần Line Chart, tức là chúng ta sẽ chuyển cái biểu đồ ở đây sang biểu đồ đường. Đây ạ. Và khi chuyển sang biểu đồ đường như thế thì nó vẫn còn những cái đường màu xanh như thế này. Đấy, thì các bạn sẽ chuột phải lên màn hình này, các bạn chọn vào Property này. Trong cái phần Color này thì các bạn chọn đến giúp tôi cái phần Line Graph. Các bạn đổi cái màu này đi. Các bạn có thể đổi nó sang là màu đen hoặc là để ở đây là none. Đấy, ví dụ tôi để là none nhé. Sau đó tôi bấm vào OK này. Đó thì tôi đã bỏ đi cái biểu đồ đường đó rồi. Bây giờ nó chỉ còn nến Heiken Ashi thôi. Và các bạn nhìn thấy ở đây thì với cái mô hình nến Heiken Ashi này thì cái biểu đồ nó giảm nhiễu đi khá là nhiều. Về cách nhận biết xu hướng bằng nến Heiken Ashi, các bạn có thể nhìn trực tiếp ở trên biểu đồ đây. Với cái xu hướng tăng khỏe thì chúng ta sẽ có được một cái chuỗi nến xanh, thân dài và hầu như không có râu dưới. Với xu hướng giảm khỏe thì chúng ta sẽ có chuỗi nến đỏ, không có râu nến trên. Và khi mà chúng ta quan sát các cái cây nến, thấy râu nến bắt đầu xuất hiện. Ví dụ trong xu hướng tăng chúng ta có những cái phần râu nến dưới xuất hiện này. Trong một cái xu hướng giảm chúng ta có những cái phần râu nến trên xuất hiện. Thì có nghĩa rằng lúc này thị trường nó đang chậm lại. Và khả năng là nó sẽ có một cái sự phân vân trước khi giá đi tiếp hoặc là nó sẽ đảo chiều.
Chiến lược giao dịch để ăn chọn con sóng ở đây là gì ạ? Với cái phương thức sử dụng nến Heiken Dashi này thì cái chiến lược vào lệnh nó cũng khá là đơn giản. Bạn sẽ vào lệnh khi mà nến nó đổi màu. Khi nó chuyển từ màu đỏ sang màu xanh thì bạn sẽ thực hiện cái lệnh buy. Thế còn ngược lại, khi nó chuyển từ màu xanh sang màu đỏ thì các bạn sẽ thực hiện cái lệnh sell. Ở trong nền tảng MetaTrader 4 lúc này tôi chỉ cho các bạn ấy thì mặc định cái nến tăng nó là màu trắng, thế thì chúng ta sẽ tương ứng thay cái nến xanh bằng cái nến trắng và chúng ta có quy tắc vào lệnh vẫn như vậy thôi ạ. Khi mà nến nó vẫn giữ màu như thế thì chúng ta sẽ vẫn giữ lệnh giao dịch. Và ví dụ ở đây chúng ta sẽ vẫn giữ những cái lệnh buy khi mà còn nến xanh. Thế còn trong một cái xu hướng giảm, khi mà nến nó còn đỏ thì chúng ta sẽ vẫn còn giữ lệnh sell. Xuất hiện những cái cây nến màu xanh thì bắt đầu chúng ta mới nghĩ đến việc chốt lệnh. Và đây chính là cách để ôm chọn con sóng. Với mô hình nến Heiken Dashi này thì nó cũng không hẳn là một cái mô hình hoàn hảo. Khi sử dụng mô hình nến này thì thực hiện vào lệnh các bạn sẽ thường là vào lệnh trễ hơn so với nến thường. Bởi lẽ ví dụ ở đây khi mà chuyển từ nến giảm sang nến tăng thì với nến thường nó đã có một số những cái nến xanh nhất định rồi. Thì ở đây những cái cây nến tăng của Heiken Dashi nó mới bắt đầu xuất hiện. Một nhược điểm nữa của nến Heiken Dashi đó là nó không dùng tốt trong những cái khung thời gian nhỏ. Ví dụ như là M1, M5. Và mức giá hiển thị với nến này thì nó không phải là mức giá thật. Chính vì vậy cho nên nến Heiken Dashi nó thường sử dụng để giao dịch theo trend chứ không phải là dùng để bắt đỉnh, bắt đáy. Vậy ai là người nên dùng chiến lược này ạ? Chiến lược sử dụng nến Heiken Dashi nó phù hợp với những trader hay chốt non, trader bị tâm lý. Với nhóm trader này thì họ sẽ có thể cải thiện được chất lượng giao dịch của mình, giảm cái việc chốt non cũng như là giảm ảnh hưởng của tâm lý. Và nó cũng sẽ phù hợp với các swing trader hoặc là trend trader. Nó không phù hợp với những người giao dịch scalper hoặc là trade theo tin mạnh. Nếu bạn là người hay sợ rung lắc, hay chốt non, hay bị cảm xúc chi phối thì nến Heiken Dashi chính là thuốc an thần cho tài khoản của bạn. Và nội dung trả lời cho câu hỏi này chính là cái phần kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Quá trình tìm hiểu cũng như là giao dịch với nến Heiken Dashi, nếu như có gì thắc mắc các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Xin chào các bạn.